Con gấu bờ dao dễ thương lắm luôn nè mọi người ơi. Bơm chút bóng trong Galaxy cho bóng căng nè. Ngâm vào bóng 20 bồi in bóng đâu sau đó bơm lên rồi cột lại. Làm vậy bóng sẽ đẹp và bền, chơi được lâu hơn. Lấy một quả bóng đỏ trắng để làm mũi gấu. Sau khi cột bắt nút cột từ đầu kia của bóng. Lấy dây thun cột đầu còn lại. Cắt đi cân da dáng lên vậy nè. Tay gấu làm tương tự vậy nha mọi người ơi. Gắn các bộ phận lên nè. Xin chào nè, mọi người thấy gấu đơn giản không nè? Cầm ra đường chơi thôi. Các bạn muốn anh Sơn làm hình gì nữa hãy bình luận kể dưới nha.